Nhắc đến vấn đề học ngoại ngữ, chúng ta không thể không nhắc đến Chủ tịch Hồ Chí Minh, một tấm gương tự học đầy sáng tạo. Bác Hồ của chúng ta đã nhận thức được tầm quan trọng của ngoại ngữ và biến thứ ngôn ngữ nước ngoài ấy thành phương tiện giao tiếp, thành công cụ để học tập nghiên cứu. Theo các ghi chép thuận lợi trong quá trình bôn ba tìm đường cứu nước, các hoạt động cách mạng, Bác Hồ đã học 29 thứ tiếng nước ngoài khác nhau, chưa kể tiếng đồng bào dân tộc nước Việt. Trong bản lý lịch đại biểu dự Đại hội Quốc tế Cộng sản lần thứ 7, Bác đã ghi biết các thứ tiếng Pháp, Anh, Trung Quốc, Ý, Đức, Nga. Nhưng trên thực tế, dựa vào những lần Bác đi thăm nước ngoài, cũng như những lần đón tiếp các phái đoàn ngoại giao tới thăm Việt Nam, vốn ngoại ngữ của Chủ tịch Hồ Chí Minh không dừng lại ở đó. Người còn có thể sử dụng thông thạo khá nhiều ngoại ngữ khác nữa, như tiếng Thái, tiếng Tây Ban Nha, tiếng Ả Rập, tiếng của rất nhiều dân tộc thiểu số Việt Nam. Rời Tổ quốc ra đi với hai bàn tay trắng, cùng vốn tiếng Pháp ít ỏi học được từ trong nhà trường, Bác đã làm nhiều công việc cực nhọc để có tiền nuôi sống bản thân. Người học từ trong công việc hàng ngày, từ những người đồng nghiệp xung quanh mình. Phương pháp học của Bác cũng rất đơn giản và hiệu quả. Muốn biết một vật nào đó tiếng Pháp gọi là gì, Bác chỉ vật ấy rồi hỏi, xong viết vào mảnh giấy, dán vào chỗ hay để ý nhất để vừa làm việc vừa học được. Có khi chữ viết vào cánh tay, tối đi làm về Bác rửa tay rồi lại viết chữ cái khác. Học được chữ nào Bác ghép câu dùng ngay. Khi vốn từ đã được bổ sung đáng kể, Bác bắt đầu học viết báo, và người từng là chủ nhiệm của tờ báo Người Bình Dân. Từ những mẩu tin ngắn, Bác tập viết những bài dài cả cột báo hoặc dài hơn. Dần dần, người đã viết được truyện ngắn và cả những vở kịch bằng tiếng Pháp. Sau này, người còn làm chủ bút của tờ báo Người Cùng Khổ. Có thể kể ra một số bài báo, tác phẩm tiêu biểu của Bác đã viết bằng tiếng Pháp trong giai đoạn này như Bản án chế độ thực dân Pháp, Vấn đề bản xứ, Vi hành, và đặc biệt là bản Yêu sách của người dân An Nam. Nhờ thông thạo tiếng Pháp, người tiếp cận được với bản sơ thảo lần thứ nhất về vấn đề dân tộc và thuộc địa của Lenin qua tờ báo Nhân đạo tháng 7 năm 1920. Từ đó tìm ra con đường đúng đắn để giải phóng cho dân tộc và đòi các quyền bình đẳng cho dân tộc mình, cũng như những người dân bị áp bức bóc lột trên thế giới. Ngoài khả năng tiếng Pháp rất thông thạo, Bác còn thành thạo cả tiếng Anh. Bác đã đến và sống tại nước Anh trong một thời gian khá dài, từ năm 1913 đến năm 1917. Tại Anh, mỗi ngày người phải làm việc từ 9 đến 10 tiếng đồng hồ trong điều kiện ăn mặc thiếu thốn, nhưng người vẫn dành một khoản tiền ít ỏi kiếm được để đi học tiếng Anh vào ngày nghỉ hàng tuần. Nhờ quá trình học tập kiên trì, người đã có thể sử dụng tiếng Anh khá thành thục, và từ đó người bắt đầu tiếp cận các tác phẩm văn học nổi tiếng viết bằng tiếng Anh, hoặc nghiên cứu lịch sử thế giới và suy nghĩ về tương lai của các dân tộc thuộc địa. Đặt chân lên đất nước Liên Xô vào năm 1923, Bác bắt đầu ngay việc học tiếng Nga. Trong khoảng 5 năm ở Liên Xô, Bác có thể nắm được khá thành thạo tiếng Nga, và bằng vốn tiếng Nga tự học và tự tích lũy được, Bác tham gia hoạt động Hội đồng Quốc tế Nông dân và vào học tại trường Đại học Phương Đông, trực thuộc Ban chấp hành Quốc tế Cộng sản. Sau này, người tham gia lớp nghiên cứu sinh ban sử học của Học viện Nghiên cứu các vấn đề dân tộc và thuộc địa. Và Bác cũng đồng thời nhận phiên dịch tài liệu từ tiếng Nga ra tiếng Việt. Bác còn viết rất nhiều bài cho một số tờ báo như Tiếng Còi, Tạp chí Đỏ, Thời Mới và Sự Thật. Cuối năm 1924, Bác sang Trung Quốc hoạt động. Vốn hắn học được học hành từ thuở nhỏ, cùng nhiều năm sống và hoạt động cách mạng ở Trung Quốc, giúp người rèn giũa, bồi đắp và hoàn chỉnh đến độ uyên bác. Người có thể nói được tiếng Trung Quốc phổ thông và có thể nói được các phương ngữ, thổ âm của họ như tiếng Quảng Đông, Quảng Châu, Thượng Hải, Vân Nam. Người có thể viết báo, viết văn, làm thơ bằng vốn Hán học mà tập nhật ký trong tù là một chứng minh tiêu biểu. Nhà thơ nổi tiếng Trung Quốc Quách Mặc Nhiệt từng nhận xét về tập thơ này như sau: có một số bài thơ rất hay, nếu xếp chung vào một số bài thơ Tống, thơ Đường, cũng không dễ gì nhận ra. Khi trở về Tổ quốc hoạt động, Bác đã biên dịch và biên soạn được rất nhiều tài liệu tiếng Trung nhằm phục vụ kịp thời cho cách mạng, như Lịch sử Đảng Cộng sản Liên Xô, Phép dùng binh của Tôn Tử. Có thể khẳng định, nhờ vốn tiếng Hán ngữ, người đã xây dựng được mối quan hệ gắn bó mật thiết, bền chặt giữa người dân Trung Quốc và Việt Nam. Ngoài các thứ tiếng kể trên, Bác Hồ còn học được nhiều thứ tiếng của các dân tộc khác trong suốt hành trình đi tìm đường cứu nước và hoạt động cách mạng, như tiếng Đức, tiếng Tây Ban Nha, Ý, Thái Lan, Tiệp Khắc và một số nước khác. Với cương vị chủ tịch nước bận trăm công nghìn việc, nhất là những năm chống Pháp, chống Mỹ gian khổ, người vẫn nghe đài, đọc báo của nước ngoài để nắm vững tình hình, cùng bộ tham mưu của mình vạch những chính sách đối nội, đối ngoại đúng đắn và sáng suốt. Est-ce que vous pensez, Monsieur le Président, qu'il y a une solution militaire à la guerre du Sud-Vietnam?
Non. Parce que vous savez que le peuple Vietnam, c'est en un. Et le pays du Vietnam, c'est un. Les Américains ont fait une guerre d'agression, comme qui dit, c'est une guerre non déclarée. Et, comme vous savez aussi, vous avez pu lire dans la presse, n'est-ce pas, bien mondiale, que plus la guerre prolonge, plus les Américains et leurs valets, n'est-ce pas, comment dire ça, s'enliser,